Và đây là những gương mặt. Đây quá. Quay anh. Đi vô đi con đi. Bạn nghe tiếng suối chảy róc rách chưa? Tiếng thác đổ. Bơi coi. Hai đứa ngồi hai bên đi. Spin vô luôn nè, spin. Chụp cho hai đứa. Chụp mẹ kìa. Chụp cái má nè. Chụp con ra mấy cái đi lên. Chụp cho ra mày. Trời ơi, bỏ kia xuống ghế. Rồi, mẹ vô. Đây. Đứng bây giờ nha. Rồi. Rồi. Muốn có lửa hình cho ba mẹ đi. Rồi, xong rồi. Mẹ về quen đứng vô đi. Chị phải đọc con cháu không? Đi. Đi. Đủ luôn. Quét cho quét. Nè, nè, kéo tôi lên mày. Đi hả? Thôi, đi đâu rồi? Thôi, con đó được rồi. Thôi, con đó được rồi. Không có ai chơi. Nhiều cái 15.000 cái. Để hai cái nữa chị. Quá. Cái này trứng gà nữa hả? Dạ. Hai đứa này ăn bình thường á, bỏ không có hành gì á, đi món nữa. Ăn bình thường đi ha. Bỏ chưa hai cái thôi đó. Có hành nè. Có hành bình thường đi. Cái này có hành ngon ngon gì. Thêm cái bình thường, mình ăn thêm cái như vậy mà không hành nữa chị. Nãy tới giờ chị chửi nó ủng, chửi gì vậy? À thì chán hết rồi. Để tắt vô nữa vậy. Uống sữa thôi mà sao mà đông vậy? Chị phải... Còn hai cái nữa. Còn hai cái nữa đó. Cái nữa phải không? Cái này còn hai cái nữa. Cái này hai cái nữa hả? Rồi, rồi nó chắc bò dưỡng cho tài xế 200. Rồi, rồi. Này ghé về suối vàng mà giờ vô ăn bánh tráng nướng luôn. Đây ngồi. Đây nè. Đi tới đâu là ăn tới đó. Nãy không có ai bây giờ quá trời người luôn nè mọi người đó. Mới có hai xe giờ nè. Đậu một dọc xe luôn. Dưới nay mùa mưa nè, nước nó mới nhiều vậy chứ.
thêm cái không bệnh nữa. Ờ kìa, lấy dĩa đựng cho cô kìa, nóng á, dĩa đựng. Rồi, ba đứa lớn ăn chung nó đi. Hôm cháy ra nữa rồi, không hành nó ăn chung với mô nè. Để em dĩa kìa. Vốn nè. Cảm ơn cái chị. Lộn xộn với em. Lộn xộn với em. Lộn xộn với em. Để chút là em ăn của em ơi là hơn. Nè ăn chung với Ben nữa khác đi. Có ăn nữa hả? Ăn đi nữa hả? Như con bánh tráng nướng. Ngầu quá chung ơi. Quá là ngầu luôn. Quá là chết. Ừ, chụp đi. Anh chị uống gì em mới làm đúng không ạ? Ngon quá chị ơi. Nói chuyện chưa lên luôn. Lại cho đi. Coi chừng nó trôi đâu rồi nha. Ngon quá, ngon không chăn nữa ngon. Ngon hả? Ăn nữa đi, 10 cái luôn. Ăn tốt quá. Để trước khỏi con luôn. Chỗ này cho bà còn dây dời quá. Ê, đi đâu đâu có ngon em của mày không mày múc nè mày mũn múc nè ăn nè mày múc mũn nè để đem trứng ra đi chứ mày ăn trước thôi đồng đào kìa hơn rồi ăn đồng đào không đồng đào lắm chưa lên luôn có lòng đào chị có lòng đào kìa mẹ ơi có lòng đào kìa mẹ ơi có lòng đào có nào lỏng hơn này chút không là chín rồi à? Lấy cái chín đi, lấy cái chín cho mẹ. Lấy vô một cái chín cho mẹ luôn. Trời mưa tới nè. Thôi bị rút luôn đi lại đó. Mày cắn người ăn luôn sao? Cứ chung luôn. Ở giờ đi lần đưa lần không vô mà đi tham quan cái thôi chị ta. Ở đó coi tới hả? Mày ghé số bàn, mày ghé số bạc luôn đi. Số bạc hả? Cái này không đâu, nó bạc hình như là. Ai vậy? Mà cái chín đâu vậy? Đấy, đấy, đấy. Biết là muốn đi đấy à? Vô mà đi vô. Vậy đâu? Vô lần đi nè. À trời mưa hả? Con ăn một cái rưỡi rồi đó. Cái muỗng chín ở đây ngon quá à. Chết mẹ rồi, bóp để mình xe rồi. Trăm bốn lăm hỏi thì cái hỏi đây thì không có được hỏi hả? Nhiều nhiêu bóp để ngoài xe mẹ này sai đâu rồi sai che rồi cho ăn trứng nhỏ rồi sao không ăn trứng nhỏ không ra lấy bà đi mẹ ra lấy đi bà chờ đi bây giờ thánh hậu đậu lực chứ là liếp quá. Hồi nãy chấm muối cho một lượng chấm muối tiêu cho một cắn miếng nào thì về thì nó sẽ không bả lại thôi. Nhà đâu nhà đâu. Trời. Rồi hai đứa ăn chung đi. Đây là. Đây mình ở đây chừng hai ba đi chắc mình đi. Đèn đường có không? Đây đèn đường không có đâu. Đang cơm rồi. Rồi hai đứa thương nhau ghê, có trái trứng chấm cắn miếng mỗi đứa cắn miếng. Nè, ăn nè con.
mẹ đang ăn nè, mới múc con muỗng nè, lòng đào không? Rồi thấy nè hả? Muối chiên cũng ngon. Em muốn bò chứ. Gì nữa vậy? Đi đâu vậy? Đi đâu cái đường vậy? Cái xì tay là chụp giữa đường, xe nó lên bây giờ kìa. Mẹ đứng đây từ chiều. Lẹ Thủy ơi, xe lên Thủy ơi. Mình đã đến Suối Vàng rồi nha. Cái mình đứng bên kia mình chụp hình đó thấy không? Chỗ cái đập đó. Đập này em quá vô chỗ này đó. Cái hồ đẹp ghê. Cái thung lũng vàng là nó chảy cùng cái dòng này đó, bởi vậy nó mới vàng khè. Đi cái đường này kế cái sông đẹp ghê ha. Thấy nó còn đất.